Thưa quý nhà đầu tư, tính từ đầu năm cho đến nay, VN-Index hiện ghi nhận mức tăng trưởng là 13,6%, phản ánh diễn biến tích cực trên toàn thị trường. Trong bối cảnh này, hầu hết các nhóm ngành đều có mức tăng trưởng dương, đặc biệt ngành thép cũng có sự tăng trưởng đồng pha với thị trường, ghi nhận mức gia tăng vốn hóa hơn 10% kể từ đầu năm. Tuy nhiên, nếu chúng ta xét trong một khung thời gian ngắn hơn thì cụ thể là tại vào quý 3 thì diễn biến thị trường cho thấy sự phân hóa rõ rệt giữa các nhóm ngành. Đáng chú ý, ngành thép lại dẫn đầu về hiệu suất tiêu cực với mức giảm vốn hóa gần 14% trong giai đoạn từ đầu tháng 5 cho đến tháng 9. Để cùng hiểu rõ hơn về nguyên nhân khiến ngành thép đang chịu sự suy giảm gần đây cũng như là tìm kiếm các cơ hội đầu tư trong bối cảnh hiện tại thì chúng tôi xin giới thiệu ấn phẩm Max Select tháng 9 với trọng tâm là cổ phiếu Hòa Phát. Thì đầu tiên chúng ta sẽ cùng đi qua một số điểm chính trong kỳ báo cáo gần nhất của Hòa Phát, đó là báo cáo nửa năm. Thì trong quý 2, Hòa Phát ghi nhận doanh thu đạt 39,9 nghìn tỷ đồng, tức là tăng trưởng 34% so với cùng kỳ và 28% so với quý liền kề. Chủ yếu nhờ nhu cầu nội địa cải thiện, thì điều này có thể được thể hiện qua sản lượng tiêu thụ là tăng 9% so với quý trước, đạt 249 triệu tấn. Trong đó, lĩnh vực thép xây dựng là động lực tăng trưởng chính với mức tiêu thụ đạt 1,27 triệu tấn, tương đương với lại 62% gia tăng so với cùng kỳ. Thì sự tăng trưởng này của thép xây dựng được thúc đẩy bởi nhu cầu nội địa. Dựa trên một số liệu tham chiếu cho thấy là nguồn cung căn hộ trên toàn quốc đã tăng 176% so với cùng kỳ tại quý 2, cũng như là tốc độ tăng trưởng của toàn ngành xây dựng là đạt 7,34% trong 6 tháng đầu năm. Thì bên cạnh lĩnh vực thép xây dựng thì Hòa Phát cũng đã tiêu thụ được 0,7 triệu tấn thép cuộn cán nóng. Tuy nhiên thì phân khúc này so với lại đầu năm, so với quý đầu năm thì là giảm 1% và giảm 10% so với cùng kỳ do nhu cầu xuất khẩu suy yếu trong bối cảnh quốc tế đang có sự chậm lại cũng như là sự cạnh tranh gay gắt giữa nguồn thép HRC nhập khẩu trong nước. Về diễn biến giá cả thì nếu mà chúng ta tính trong kỳ báo cáo tại cuối tháng 6 thì giá thép xây dựng giảm 2,1% tính kể từ đầu năm, trong khi giá HRC có mức giảm nặng hơn đó là 9%. Đồng thời thì giá than và quặng thép, hai nguyên liệu chính của sản xuất thép cũng giảm lần lượt 22% và 20%. Do đó thì trong quý 2, biên lợi nhuận gộp của Hòa Phát vẫn duy trì được ổn định so với lại quý trước, mặc dù tỷ suất lợi nhuận EBITDA cũng như là lợi nhuận ròng có sự giảm nhẹ. Thì nhờ đó lợi nhuận ròng của mảng thép đạt 3,1 nghìn tỷ đồng, tức là tăng 19% so với quý trước và 133% so với cùng kỳ. Thì tổng kết lại One Half thì trong nửa đầu năm, Hòa Phát ghi nhận tổng doanh thu hợp nhất đạt 70,4 nghìn tỷ đồng và lợi nhuận ròng đạt hơn 6,1 nghìn tỷ đồng, lần lượt gia tăng 28% và 238% so với cùng kỳ năm trước. Thưa quý nhà đầu tư, thì mặc dù Hòa Phát trong nửa đầu năm đã ghi nhận kết quả kinh doanh tương đối đột biến, tuy vậy thì thị giá của cổ phiếu kể từ tháng 6 cho đến nay lại ghi nhận mức giảm là hơn 20%. Thì qua đó chúng tôi đưa ra là một số nhận định như là ngành thép nói chung cũng như là Hòa Phát nói riêng thì đang gặp một số áp lực về tăng trưởng, đặc biệt trong bối cảnh giá thép và các sản phẩm liên quan đang chịu áp lực giá bán giảm. Thì như chúng tôi thống kê tại đầu tháng 9 thì giá các sản phẩm chính của Hòa Phát như là thép cuộn cán nóng, thép cuộn xây dựng và thép thanh đều ghi nhận mức giảm so với lại tháng trước. Nguyên nhân chủ yếu đến từ thì cái mức tồn kho cao tại các đại lý trong nước kết hợp với lại nhu cầu yếu của lĩnh vực xây dựng trong mùa mưa và sự gia tăng cạnh tranh từ các sản phẩm thép nhập khẩu. Thì trong ngắn hạn, chúng tôi đánh giá các yếu tố này khó khả năng cải thiện, khiến các doanh nghiệp thép trong nước gặp khó khăn trong việc duy trì giá bán được ổn định. Thì tuy trong thời gian tới chúng tôi vẫn đánh giá là nhu cầu xây dựng trong nước vẫn khả quan, nhưng mà tuy nhiên chúng tôi không kỳ vọng vào giá bán sẽ có thể gia tăng mạnh trong thời gian tới, trừ khi một số các yếu tố về bên ngoài mà chúng tôi theo dõi có sự cải thiện. Cụ thể như đó là Trung Quốc có sự thắt chặt nguồn cung. Thì như chúng tôi đã thống kê thì kể từ tháng 8 năm trước cho đến nay thì các thị doanh thì mức lợi nhuận của các doanh nghiệp sản xuất thép của Trung Quốc vẫn đang duy trì ở mức âm. Tuy vậy thì cái công suất lò cao của họ vẫn duy trì ở mức cao 73%, thì qua đó đem đến những cái áp lực về phía nguồn cung. Thì trong một cái trường hợp thứ hai, đó là Bộ Công Thương đưa ra kết quả điều tra trong bán phá giá HRC và tôn mạ. Thì nếu mà cái kết quả điều tra này đưa ra một kết quả thuận lợi cho Hòa Phát và Bộ có thể áp dụng một số các rào cản về thuế quan tạm thời, thì qua đó thì sẽ giúp cho cái nền sản xuất thép trong nước nguồn cung được bảo đảm, thì qua đó có thể kích thích được giá thép tăng trở lại. Thì mặc dù như chúng tôi đã nói thì trong nửa đầu năm thì giá các nguyên liệu đầu vào như là thép phế, quặng sắt và than cốc cũng đã giảm đồng pha với lại giá thép. Tuy nhiên thì tốc độ giảm giá của các nguyên liệu này trong quý 3 đang có diễn biến chậm hơn là đà giảm của giá thép. Thậm chí như là giá than, một trong những nguyên liệu chính của
sản xuất thép để tăng trong tháng 6 và tháng 7, gây áp lực lên biên lợi nhuận của Hòa Phát trong quý 3. Thì trong ngắn hạn thì đa số các nhà đầu tư thường có xu hướng là quan tâm đến những chỉ báo chính của ngành thép như là giá thép. Thì qua đó thì việc giá của cổ phiếu Hòa Phát giảm kể từ tháng 6 cho đến nay thì phản ánh mối quan ngại của thị trường đối với khả năng mà doanh nghiệp có sự thu hẹp tỷ suất lợi nhuận do tác động tiêu cực từ đà giảm của giá bán thành phẩm. Trong tháng 8, nhiều tổ chức phân tích cũng đã điều chỉnh giảm kỳ vọng về lợi nhuận của Hòa Phát cho năm 2024 và 2025, thể hiện rằng cái xu hướng mà giảm giá thép này được đánh giá như là một vấn đề mang tính là trung hạn hơn thay vì ngắn hạn trong trước đó. Đồng thời chúng tôi cũng nhận thấy là cái dư địa mà gia tăng sản lượng của Hòa Phát trong thời gian hiện tại cũng sẽ bị giới hạn khi chúng tôi ước tính trong nửa đầu năm, Hòa Phát đã ghi nhận cái sản lượng bán hàng là hơn 4.3 triệu tấn thép, tương ứng với mức hiệu dụng là tiềm cận tối đa. Do đó thì cái dư địa để tiếp tục gia tăng sản lượng sẽ phải phụ thuộc vào cái thời điểm mà nhà máy Hòa Phát Trung Quốc 2 đi vào hoạt động. Thì chúng tôi dự kiến là sẽ được đi vào hoạt động vào giữa năm 2025 với mức bổ sung hạn chế là 0.5 triệu tấn HRC cũng như là 3 triệu tấn vào năm kế tiếp. Thưa quý nhà đầu tư, thì kết hợp các yếu tố bất lợi nêu trên thì chúng tôi cũng thực hiện tinh chỉnh đến một số chỉ tiêu dự phóng của năm nay. Cụ thể thì mức giá bán chứng minh của Hòa Phát sẽ đang dự phóng ở mức là giảm 4% so với lại cùng kỳ năm trước. Thì theo đó thì dự báo lợi nhuận ròng của Hòa Phát cho năm nay sẽ giảm xuống 10% cho năm nay và 19% cho năm sau. Tuy vậy chúng tôi vẫn nhấn mạnh rằng trong năm nay chúng tôi vẫn để là cái sản lượng bán hàng của Hòa Phát vẫn duy trì tăng trưởng 10%. Thì theo đó chúng tôi hạ mức giá mục tiêu của Hòa Phát xuống 28.700 đồng một cổ phiếu so với mức 32.500 đồng trước đó. Thì mức giá mục tiêu mới tương ứng với mức PP 1.52 lần cho năm tài chính 2025 dựa trên mô hình so sánh các doanh nghiệp thép lớn trong khu vực. Thì bên cạnh việc thay đổi môi trường về kinh doanh thì các yếu tố về định giá cũng góp phần nào vào đà suy giảm của cổ phiếu khi mà các động lực về tăng trưởng đang có xu hướng giảm tốc nhanh trong nửa cuối năm. Thì hiện tại thì trong tháng 9, Hòa Phát đang giao dịch ở mức PE dự phóng cho 2024 là 13.9 lần và 10.9 lần cho năm 2025, tức là cao hơn một lần độ lệch chuẩn so với trung bình 5 năm. Thì đối với lại chỉ tiêu EV/EBITDA, một chỉ số định giá thường bị ảnh hưởng bởi biến động lợi nhuận cũng cho thấy xu hướng tương tự. Thì nếu chúng ta xét trên hệ số PP thì Hòa Phát đang giao dịch ở mức tương đối hấp dẫn so với các doanh nghiệp thép lớn trong khu vực khi mà so sánh mức ROE dự phóng cho những năm tới. Thì thưa quý nhà đầu tư, bên cạnh những yếu tố tích cực đã nêu trên thì chúng tôi đã phản ánh vào mô hình định giá so với giá trị thị trường và mức định giá của chúng tôi thì cho thấy thị trường đang có xu hướng chiết khấu mạnh hơn vào Hòa Phát so với lại giá trị nội tại của doanh nghiệp. Thì trong giai đoạn tới chúng tôi sẽ đưa ra 3 động lực tăng trưởng chính cho Hòa Phát trong khung thời gian dài hạn. Thì thưa quý nhà đầu tư, ở động lực tăng trưởng dài hạn đầu tiên thì chúng tôi muốn nhấn mạnh đến việc thị phần của Hòa Phát đã gia tăng mạnh trong 2024. Thì theo đó, Hòa Phát trong 7 tháng đầu năm hiện đang nắm giữ gần 38% thị phần đối với lĩnh vực thép xây dựng so với mức chỉ 35% tại cuối tháng 12 năm 2023. Thì mức gia tăng thị phần này chính là nhờ vào chiến lược của doanh nghiệp trong việc đưa ra chính sách giá bán cạnh tranh hơn các doanh nghiệp nội địa khác nhằm đẩy nhanh tốc độ bán hàng, tối đa vòng quay hàng tồn kho nguyên liệu nhằm thích ứng với bối cảnh chi phí đầu vào đang có xu hướng giảm. Thì chiến lược này đã đạt được một số thành công nhất định khi mà sản lượng bán hàng của Hòa Phát đã gia tăng mạnh trong nửa đầu năm, đi kèm với đó chính là thị phần gia tăng mạnh từ mức 34.7 tại cuối năm lên hơn 38% tính tới tháng 7. Thì so sánh với các doanh nghiệp nội địa khác thì như trong bảng chúng ta có thể thấy thì trong diễn biến năm 2024 thì hầu hết các doanh nghiệp có thị phần lớn tại Việt Nam đều có xu hướng là thu hẹp về thị phần. Thì ngược lại thì Hòa Phát là doanh nghiệp duy nhất với nhờ vào lợi thế về quy mô để chiếm lĩnh được cái thị phần mất đi của các doanh nghiệp này thì đem đến tiềm lực và sự hợp nhất thị phần về lâu dài. Trong ngắn hạn thì chúng tôi đánh giá thị phần lớn của Hòa Phát sẽ cho phép doanh nghiệp có thể duy trì được công suất hiệu dụng đạt mức cao ở trong năm nay với ước tính công suất đạt 82% và hướng đến mức tối ưu vào các năm sau. Ở trên một cái góc độ là dài hạn hơn thì việc nắm giữ thị phần vượt hơn 1/3 tổng cầu nội địa sẽ đem đến Hòa Phát các lợi thế lớn hơn như là xây dựng chính sách giá bán trong một chu kỳ tăng trưởng thì đem đến lợi thế về lâu dài. Chuyển sang động lực tăng trưởng thứ hai thì chúng tôi muốn hướng trọng tâm vào việc tăng trưởng công suất của dây chuyền sản xuất HRC đến từ tổ hợp Dung Quốc 2 mở rộng. Thì theo đó, nhà máy mới sẽ bổ sung hơn 5.6 triệu tấn. So với công suất hiện tại là chỉ 8.5 triệu tấn thì tổ hợp này dự kiến sẽ đóng góp hơn 67% công suất gia tăng vào năng lực sản xuất của Hòa Phát. Thì tính đến nay, tiến độ
tại nhà máy Dung Quất đã đạt hơn 80% cho phân kỳ 1 và 50% khối lượng thi công của phân kỳ 2 đang đúng theo kế hoạch để có thể tổ chức chạy thử vào cuối năm 2024. Thì theo đó hiện tại chúng tôi kỳ vọng nhà máy Dung Quất 2 sẽ có thể chạy vào giữa năm 2025 và bắt đầu phản ánh ở mức độ hạn chế vào các việc kinh doanh trong năm đầu tiên hoạt động, và dự kiến sẽ gia tăng đóng góp vào các năm tiếp theo khi mà toàn bộ phân kỳ 2 của tổ hợp đi vào hoạt động. Thì nhằm đánh giá tầm quan trọng của tổ hợp Dung Quất 2 đối với sự tăng trưởng của Hòa Phát, thì chúng tôi ước tính theo kịch bản giá bán thép ở mức thận trọng thì Hòa Phát dự kiến sẽ đạt mức tăng trưởng doanh thu kép hàng năm đạt 9.6% trong giai đoạn từ 2023 cho đến 2030. Thì trong đó hơn 62% mức tăng trưởng doanh thu này sẽ đến từ sự tăng trưởng công suất bổ sung của tổ hợp nhà máy Dung Quất 2. Thì qua đó thì chúng tôi đánh giá rằng cái việc tăng trưởng công suất vào các năm sau sẽ phần nào đó bù đắp lại được một phần hạn chế giảm doanh thu đến từ gia việc giá bán. Thì ở động lực tăng trưởng cuối cùng thì chúng tôi đặt trọng tâm vào quy mô công suất lớn của Hòa Phát, đem đến khả năng mà tối ưu tiết giảm chi phí nhằm đem đến những sự phòng vệ tốt hơn đối với tỷ suất lợi nhuận. Thì theo đó thì như trong hình chúng tôi dự kiến rằng vào những năm sau giá HRC sẽ có thể ổn định hơn và có thể cải thiện. Thì tuy vậy trong một kịch bản thận trọng thì giá HRC được dự phóng sẽ thấp hơn so với các mức nền tại các năm trước. Thì trong cái bối cảnh thích nghi với biến động và bối cảnh và môi trường kinh doanh hiện tại, thì chúng tôi đang đặt kỳ vọng cao vào năng lực của Hòa Phát trong việc ổn định biên lợi nhuận đến từ các yếu tố sau. Thì yếu tố đầu tiên đó chính là khả năng quản trị hàng tồn kho để tận dụng xu hướng giảm giá của các nguyên liệu nhằm giảm thiểu tác động của việc giảm giá bán. Thì bên cạnh đó thì với việc công suất gia tăng và nhà máy Dung Quất 2 cũng là nhà máy mới với các thông số và kỹ thuật cao hơn sẽ cho phép Hòa Phát có khả năng tiết chế và tối ưu chi phí tốt hơn. Thì trên các cơ sở đó thì chúng tôi dự phóng giá bán các thành phẩm của Hòa Phát sẽ có xu hướng ổn định hơn vào các năm sau, nhưng mà đưa ra các giả định về tỷ suất lợi nhuận như là biên gộp và hệ số lãi EBITDA trên mỗi tấn sẽ mở rộng vào các năm tới. Thì cuối cùng trên ba cái động lực trên thì chúng tôi kỳ vọng rằng trong chu kỳ mới thì Hòa Phát sẽ đạt được cái mức sinh lợi ổn định hơn giai đoạn thấp điểm trong giai đoạn trước, như là trong giai đoạn 2022 và 2023 với dự phóng lợi nhuận trên vốn chủ sở hữu đạt 11.5% theo kịch bản cơ sở. Và định giá thì trong giai đoạn mà các việc kinh doanh của Hòa Phát đang có sự nhiễu động lớn từ yếu tố chu kỳ của ngành, thì chúng tôi ưa thích những cái phương pháp về định giá mang tính dài hạn hơn và sự kháng cự nhất định đối với chu kỳ. Theo đó thì chúng tôi sử dụng phương pháp PB tham chiếu theo tỷ suất ROE sẽ được sử dụng nhằm kết hợp giữa tác động của tăng trưởng thu nhập trong một giai đoạn dài, trong khi có thể tránh được những cái hệ số biến động cao do tính chu kỳ của ngành thép. Thì chúng tôi sử dụng mức ROE ước tính cho cả giai đoạn, tham chiếu với khoản định giá của các doanh nghiệp lớn thép, những các doanh nghiệp thép lớn trong ngành để đưa ra mức hệ số định giá PB phù hợp cho cổ phiếu ở mức 1.52 lần, kết hợp với mức giá trị sổ sách dự phóng của năm 2025 để đưa ra mức giá mục tiêu cho cổ phiếu ở mức 28.700 đồng một cổ phiếu. Thì bên cạnh sử dụng phương pháp PP của ngành thì chúng tôi còn đưa ra một số phương pháp khác như là PP mục tiêu và DCF nhằm đưa ra một số các khoản định giá tham chiếu để so sánh với phương pháp của chúng tôi. Và như vậy thì chúng tôi sẽ điểm lại một số thông tin chính đối với định giá của Hòa Phát. Thì đầu tiên ở vị thế của Hòa Phát ở trong ngành thì chúng ta thấy như trong bảng ở dưới đây, đó là so sánh giữa Hòa Phát đối với các doanh nghiệp thép lớn ở trong toàn cầu. Thì chúng ta thấy đối với cặp PB cũng như là tăng trưởng EPS thì hiện tại Hòa Phát đang giao dịch ở mức PB tương đối PE tương đối thấp hơn ngành, đi kèm với đó là hiệu suất tăng trưởng EPS khá là cao. Tuy vậy ở trong khung PB và ROE thì có thể thấy là đối với PB thì Hòa Phát cũng tiềm cận ngang với ngành. Tuy nhiên thì cái hiệu suất sinh lời Hòa Phát dự phóng kỳ vọng là tăng trưởng cao hơn ngành, chỉ thua hơn các doanh nghiệp đến từ Ấn Độ với mức tăng trưởng cao hơn. Thì xét về khoản định giá thì có thể thấy tại đầu năm thì Hòa Phát đã được giao dịch ở mức độ discount hơn so với các công ty trong ngành. Tuy vậy thì với cái đợt re-rate vào tại giữa năm thì Hòa Phát định giá đã tiến về cái mức cân bằng so với các doanh nghiệp trong khu vực. Thì khi mà giá cổ phiếu đã giảm hơn 20% tính tới tháng 8 thì Hòa Phát lại một lần nữa trở về mức định giá hấp dẫn xét theo tương quan giữa các doanh nghiệp trong ngành. Thì ở trong một chu kỳ mới thì chúng tôi kỳ vọng mảng HRC đó là động lực tăng trưởng chính đối với lại mảng thép của Hòa Phát. Thì theo đó mảng HRC được kỳ vọng là mảng có tốc độ tăng trưởng nhanh nhất và cũng như là chiếm cấu phần cao nhất trong khoảng thời gian từ 2024 đến 2030 của Hòa Phát.
Thì đi kèm với đó thì chúng tôi cũng dự phóng một mức tốc độ tăng trưởng bình quân hàng năm đối với doanh thu là 9.6% trong giai đoạn từ 2023 đến 2030. Đi kèm với đó là tốc độ tăng trưởng lợi nhuận hơn 29.5% trong dài hạn nhờ vào tỷ suất lợi nhuận mở rộng. Thì theo đó các quý nhà đầu tư có thể tham khảo thêm trong bảng dưới đây. Đến đây thì thời lượng của Smart Select cũng đã kết thúc. Thì xin kính chào các quý nhà đầu tư và hẹn gặp lại vào các số tiếp theo.